Mến chào quý vị và các bạn. Video này tôi nói tất tần tật những điều mà bạn cần biết về vấn đề triệt sản cho mèo. Chính vì vậy mà video khá dài, nhưng nó không thừa đâu. Nội dung này được tôi tích góp từ kinh nghiệm và thu thập từ nhiều nguồn khác nhau. Nên nếu có sai sót hãy bình luận bên dưới để tôi được học hỏi thêm. Nội dung video gồm các phần sau. 1. Các lợi ích khi cho mèo của bạn triệt sản. 2. Khi nào bạn nên triệt sản cho mèo. 3. Quá trình triệt sản cho mèo bao gồm quá trình triệt sản cho mèo đực và quá trình triệt sản cho mèo cái. 4. Những lưu ý khi triệt sản, những lưu ý trước và sau khi phẫu thuật. 5. Các vấn đề có thể xảy ra sau khi phẫu thuật. 6. Triệt sản cho mèo bao nhiêu tiền? Cuối cùng là các câu hỏi được quan tâm nhiều nhất. Chào mừng các bạn đã đến với Tiki Pet Store. Đây là kênh chia sẻ kinh nghiệm và kiến thức chăm sóc nuôi dạy chó và mèo. Bạn nào cần thức ăn cho chó mèo thì hãy ủng hộ nha. Cửa hàng chuyên cung cấp thức ăn phục vụ cho thú cưng, đặc biệt là chó mèo. Shop luôn đảm bảo các sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, đảm bảo chất lượng và an toàn cho các bé nhà bạn. Nếu xem video này thấy hay thì hãy like và đăng ký kênh để nhận thông báo khi có video mới nhất nhé. Đi vào vấn đề chính, mình đã nuôi rất nhiều con mèo và cũng có một ít về kinh nghiệm khi nuôi chúng. Do hồi trước mình không triệt sản cho chúng, chứ tưởng vậy là tốt cho nó. Nhưng không, điều này ngược lại hoàn toàn. Mình đã hỏi thăm các bác sĩ thú y và cũng đã giải thích cho mình hiểu được tầm quan trọng của việc triệt sản. Khi mèo được động dục thì sẽ vô cùng khó tính, hay cáu kỉnh và thích đi vệ sinh bừa bãi. Chúng sẽ lẻn ra ngoài, dùng mọi chiêu trò để dụ dỗ những chú mèo khác. Khi đó chúng sẽ dễ xảy ra tranh chấp với những con mèo khác. Nếu trên cơ thể có nhiều thương tích thì điều này không tốt chút nào. Vết thương có thể bị nhiễm trùng hoặc lây lan bệnh từ các con khác. Còn đối với mèo cái lúc này, nó thường xuyên đi chung quanh nhà và liên tục kêu gào. Tiếng kêu này khá chói tai với tông rất cao, có cảm giác như ai đó đang rên rỉ, đau đớn vì tiếng kêu kéo dài, khá to và vang xa. Mèo cái thường sẽ kêu cả đêm làm bạn mất ngủ và khó chịu. Mèo cái động dục thường sẽ liên tục cọ sát thân mình và chân tay bạn, và khi bạn muốn rời chúng sẽ cào bạn. Thời gian mang thai trung bình của mèo cái là 67 ngày. Mèo hoang khi đẻ con tầm được 3 con, còn mèo nhà thì có thể lên đến 6 mèo con. Sau 1 đến 2 tháng, mèo cái sẽ động dục trở lại. Một năm mèo cái có thể đẻ được 3 đến 4 lứa. Mèo cái sinh đẻ nhiều thì cơ thể càng mệt mỏi, lão hóa càng nhanh dẫn đến tuổi thọ của mèo giảm. Mèo di chuyển ra đường nhiều thì dễ bị tai nạn hoặc là bị bắt nhốt, làm các món nhậu cho quý ông quý bà. Đối với mèo đực, khi không triệt sản sẽ có nguy cơ mắc bệnh ung thư tinh hoàn, ung thư tuyến tiền liệt. Còn đối với mèo cái thì tăng khả năng mắc các bệnh ung thư viêm tử cung, viêm hệ thống sinh sản. Sau đây là 8 lợi ích khi triệt sản cho mèo. 1. Triệt sản mèo đồng nghĩa với việc bạn không phải giật mình thức dậy vào nửa đêm vì tiếng mèo nỉ non và bực mình làm đủ mọi cách để chúng không gào lên nữa. Mèo cái khi vào mùa sẽ là ác mộng của bất kỳ chủ nuôi nào. Tiếng kêu của chúng hết sức phiền toái và còn có thể gây cho bạn nhiều rắc rối với hàng xóm. 2. Mèo con có đáng yêu không? Tất nhiên là siêu đáng yêu rồi, nhưng việc nuôi dưỡng chúng một cách cẩn thận đòi hỏi rất nhiều công sức, tiền bạc và thời gian. Mỗi năm có hàng triệu chú mèo con bị bỏ rơi do chủ không đủ điều kiện để chăm sóc. Điều này không công bằng chút nào cho những chú mèo con được sinh ra nhưng không được chăm sóc. 3. Bạn đã triệt sản mèo. Vậy thì đến lúc chào tạm biệt mùi nước tiểu khó ưa quanh nhà mình rồi đấy. Các bé mèo có thói quen đánh dấu bằng mùi nước tiểu khắp mọi nơi khi đến mùa giao phối. Và thú thật rằng đây chẳng phải là điều đáng tự hào để kể cho mọi người về cuộc sống tươi đẹp với những chú mèo của bạn. 4. Triệt sản nghĩa là không xô xát, không tranh chấp, không bạo lực, không tổn thương. Giống như thế giới của con người, loài mèo cũng có châm ngôn không tình yêu, không rắc rối. Mèo triệt sản thường ít xô xát dẫn đến bị thương hơn những con khác. Bác sĩ thích điều này, và ví tiền của bạn cũng sẽ cảm ơn vì điều này nữa. 5. Mèo triệt sản thích chơi trong nhà, cuộn tròn ngủ trong lòng chủ nhân hoặc chơi đùa với mấy con cá trong phòng khách. Ở một thế giới khác, chú mèo trưởng thành không triệt sản chắc hẳn sẽ ngó lơ chủ nhân và chạy ra ngoài lang thang cả ngày. Kết cục là mèo ngoan ở nhà sẽ ít bị tai nạn giao thông hơn các chú mèo khác. 6. Một khi ít tiếp xúc và giao phối với các chú mèo khác, mèo triệt sản sẽ ít có nguy cơ mắc các bệnh nguy hiểm, nguy cơ ung thư cũng giảm thiểu đáng kể. 7. Một sự thật khá buồn là chú mèo con của bạn đã có thể bắt đầu mang thai khi được 4 tháng tuổi. Triệt sản là một trong những điều quan trọng bạn có thể làm để bảo vệ mèo cưng. 8. Bạn có biết, một chú mèo không được triệt sản có thể là khởi đầu của 20.000 con cháu chỉ trong 5 năm. Nếu bạn vẫn khăng khăng không triệt sản mèo, liệu bạn có thể chịu trách nhiệm chăm sóc ngần ấy chú mèo con? Vậy thì khi nào nên triệt sản cho mèo? Thời điểm triệt sản cho mèo cái và đực có phần hơi khác nhau do đặc tính của giới tính. Theo khuyến khích của bác sĩ thú y, mèo cái nên được triệt sản khi đủ 5 đến 6 tháng tuổi. Lúc này mèo bắt đầu chu kỳ động dục. Đối với mèo đực, triệt sản có thể thực hiện khi chúng bắt đầu trưởng thành về mặt sinh sản vào khoảng 6 tháng tuổi và khi xuất hiện những hành vi động dục. Mèo triệt sản cần phải đạt độ tuổi tối thiểu cho phép vì trong quá trình triệt sản sẽ có bước gây mê, có thể ảnh hưởng nhẹ đến sức khỏe mèo, sau đó yêu cầu mèo phải đạt được một sức đề kháng nhất định. Tuy nhiên, trong những năm gần đây đã có những cải tiến y học đáng kể trong quy trình gây mê cho mèo. Do đó việc triệt sản có thể tiến hành sớm hơn khoảng 3 đến 4 tháng tuổi. Mèo triệt sản cần ổn định về sức khỏe, mèo không bị ốm hay có bất cứ vấn đề gì. Nếu bé mèo vừa tiêm vaccine xong bạn hãy chờ khoảng 1 tháng sau hãy tiến hành cho mèo triệt sản để biết được thông tin chính xác về tình trạng sức khỏe của mèo và bé mèo đã đến tuổi triệt sản chưa.
bạn nên đưa bé đến gặp bác sĩ để được tư vấn và có quyết định chính xác hơn. Triệt sản cho mèo là làm gì? Quá trình triệt sản mèo đực. Triệt sản mèo đực hay còn gọi là thiến mèo đực là phẫu thuật cắt bỏ tinh hoàn cho mèo đực. Tinh hoàn là bộ phận sản sinh tinh trùng. Sau khi cắt bỏ tinh hoàn, mèo sẽ không còn động dục cũng như phối giống mất kiểm soát. Có 2 cách để triệt sản mèo đực. Thiến mèo bằng dây thun. Sử dụng dây thun buộc chặt phần rốn của 2 tinh hoàn. Việc làm này gây tắc nghẽn mạch máu lưu thông đến 2 tinh hoàn. Lâu dần, tinh hoàn mất đi nguồn dinh dưỡng cần thiết và sẽ rụng đi. Ưu điểm của phương pháp này đó là dễ thực hiện, có thể thực hiện tại nhà. Tuy nhiên, thiến mèo đực bằng dây thun sẽ gây nhiều đau đớn cho mèo. Chưa kể đến phương pháp này rất dễ gây nhiễm trùng, hoại tử. Chính vì thế cách triệt sản mèo này rất nguy hiểm. Bạn tuyệt đối không nên triệt sản cho mèo đực bằng phương pháp này. Thiến mèo bằng mổ cắt tinh hoàn. Phẫu thuật mổ cắt tinh hoàn được tiến hành sau khi mèo cưng được gây mê. Bác sĩ thú y sẽ lần lượt cạo lông, cắt nhẹ lớp da và lớp cơ bao bọc tinh hoàn tại vị trí đường trắng, vách ngăn giữa 2 hòn tinh hoàn. Sau đó nặn để 2 hòn tinh lộ ra ngoài. Kế đến, bác sĩ sẽ dùng chỉ khâu y tế để thắt mạch máu đến nuôi tinh hoàn để ngăn chảy máu. Cuối cùng dùng dao mổ cắt bỏ 2 hòn tinh và may phần cơ, da trở lại như cũ. Quá trình triệt sản mèo cái. Triệt sản mèo cái hay còn gọi là hoạn mèo cái có đôi chút phức tạp hơn so với mèo đực, bởi vì buồng trứng mèo cái nằm sâu trong ổ bụng, nên bạn không thể tiến hành triệt sản mèo cái tại nhà như mèo đực. Ở mèo cái cũng có 2 cách triệt sản bằng thuốc. Hiện nay trên thị trường có một số loại thuốc gây ức chế động dục ở động vật. Nếu bạn không muốn triệt sản vĩnh viễn cho mèo cưng, đây là biện pháp tốt nhất. Tuy nhiên, thời hạn tác dụng của thuốc triệt sản thường chỉ kéo dài 1 năm, nên bạn có thể cân nhắc đến phương pháp triệt sản thứ hai. Đối với mình, cách này không nên sử dụng vì có thể sẽ gây biến chứng và ảnh hưởng đến sức khỏe của mèo. Phẫu thuật triệt sản. Cách phẫu thuật hoạn cho mèo cái cũng tương tự với mèo đực. Mèo trước khi hoạn sẽ được gây mê nhằm hạn chế đau đớn và biến chứng. Sau đó, bác sĩ tiến hành mở bụng, tìm đến buồng trứng và cắt bỏ buồng trứng. Việc cắt bỏ buồng trứng cần được tiến hành triệt để, bởi chỉ cần sót lại một phần buồng trứng, mèo vẫn có thể động dục và rụng trứng trở lại. Những lưu ý khi cho mèo triệt sản. Trước khi phẫu thuật. 1. Kiểm tra tiêm phòng của bé mèo. Trước khi triệt sản cho bé, bạn nên kiểm tra để đảm bảo bé được tiêm phòng đầy đủ theo đúng lịch trình. Tiêm phòng đầy đủ sẽ giúp bé có một thể trạng khỏe mạnh và có sức đề kháng tốt cho cuộc phẫu thuật. 2. Lựa chọn phòng khám uy tín. Khi bạn có ý định triệt sản cho mèo, việc quan trọng nhất là lựa chọn bệnh viện thú y uy tín để yên tâm giao bé mèo cho các bác sĩ và phòng khám. Một số điều bạn có thể làm để kiểm tra các thông tin về phòng khám như tính chuyên nghiệp và uy tín của phòng khám, review về chất lượng của phòng khám, hỏi rõ quy trình thực hiện của phòng khám để đảm bảo nắm rõ mọi thông tin cần thiết. Dù là phẫu thuật đơn giản, tuy nhiên nếu không được thực hiện đúng sẽ gây ra nhiều vấn đề nguy hiểm về sau. Một vấn đề nguy hiểm thường gặp ở mèo cái là cắt bỏ buồng trứng không hết khiến mèo cái vẫn có thể thụ thai. Một số trường hợp khác, nếu tiểu phẫu không chất lượng sẽ khiến các bé bị tổn thương và nhiều trường hợp phải phẫu thuật nhiều lần khiến bé bị ảnh hưởng đến sức khỏe về sau. 3. Vệ sinh cơ thể cho mèo sạch sẽ. Cẩn thận trước phẫu thuật cũng là điều cần lưu ý. Cơ thể sạch sẽ giúp bé mèo tránh nhiễm trùng sau khi phẫu thuật. 4. Chế độ ăn uống trước phẫu thuật. Tiền phẫu thuật, bạn không nên cho bé mèo ăn uống gì từ 8 đến 9 tiếng trước phẫu thuật. Sau khi phẫu thuật. Sau khi triệt sản, bạn nên đề nghị bác sĩ thú y cho bạn thấy vết mổ trước khi đưa mèo về nhà, chụp ảnh vết mổ vào ngày đầu tiên để tiện theo dõi. Chỉ đưa mèo rời khỏi thú y khi chó mèo đã tỉnh thuốc mê, mở mắt, ngóc đầu, cử động. Khi đưa mèo về nhà, đặt mèo ở vị trí thoáng mát, yên tĩnh, ít người qua lại để chó mèo nghỉ ngơi trong giai đoạn thuốc mê mất dần tác dụng. Vài tiếng sau triệt sản, mèo sẽ có một số biểu hiện như loạng choạng, đi siêu vẹo, mắt đờ đẫn, gương mặt chưa hoàn toàn tỉnh táo. Đây là những biểu hiện hoàn toàn bình thường do thuốc mê vẫn chưa hết tác dụng. Vì vậy chủ nuôi không cần phải lo lắng. Sau vài tiếng, mèo sẽ tỉnh hẳn. Không cho mèo ăn ngay sau khi triệt sản. Cho mèo mang thêm dụng cụ bảo vệ vết thương như loa, phễu ở cổ tránh để mèo cắn, liếm vết thương ở bụng. Đeo vòng chống liếm sau khi phẫu thuật. Cho mèo ăn thức ăn theo chỉ dẫn của bác sĩ, thường là các thực phẩm mềm, tránh ăn các đồ tanh khiến bụng mèo khó chịu. Đặc biệt không được cho mèo uống sữa vì hệ tiêu hóa của mèo lúc này chưa khỏe hẳn. Cho mèo uống thuốc hoặc vitamin bổ sung theo chỉ dẫn của bác sĩ. Giữ vệ sinh vết mổ của mèo, không cho mèo ra đất, cát, nơi ẩm ướt và kém vệ sinh để tránh nhiễm trùng vết thương. Hãy ghi nhớ và thực hiện đúng lịch tái khám, kiểm tra đầy đủ theo chỉ dẫn của bác sĩ. Quan sát và theo dõi mèo thật kỹ trong suốt 24 tiếng đầu tiên sau triệt sản. Nếu phát hiện các tình trạng như đỏ tấy, đường sạch ban đầu có thể có màu đỏ hồng hoặc đỏ sáng ở viền xung quanh. Màu đỏ này nên mờ dần theo thời gian. Nếu màu đỏ trở nên đậm hơn hoặc chuyển sang đen, hiện tượng này có thể là dấu hiệu của nhiễm trùng. Bầm tím, một số vết bầm nhẹ chuyển từ màu đỏ sang màu tím khi lành là hoàn toàn bình thường. Nếu vết bầm lan rộng, tồi tệ hoặc nặng hơn, hoặc nếu vết bầm mới xuất hiện, bạn cần tìm kiếm sự chăm sóc y tế ngay lập tức. Sưng phồng, xung quanh vết mổ sưng lên là một phần bình thường trong quá trình phục hồi. Nhưng nếu vết sưng vẫn chưa dẹp xuống hoặc nặng hơn, bạn nên liên lạc với bác sĩ thú y. Dịch tiết, bạn có thể thấy lượng rất nhỏ chất dịch màu đỏ sáng xung quanh chỗ rạch khi mang mèo về nhà. Đây có thể là bình thường, nhưng nếu vết mổ tiết dịch hơn một ngày, lượng chất dịch ngày càng nhiều, có lẫn máu, dịch tiết màu xanh lá cây, vàng, trắng, có mùi hôi, thì bạn cần đưa mèo đi khám bác sĩ.
Các mép trên vết rạch hở ra. Mèo cái hay đực đã phẫu thuật phần bụng có thể có hoặc không có vết khâu rõ ràng. Nếu cơ thể mèo có hiện vết khâu thì nên ở tình trạng nguyên vẹn. Nếu không có mũi khâu rõ rệt, mép vết thương có thể vẫn còn khép kín. Nếu vết mổ bắt đầu hở ra hoặc bạn nhận thấy bất cứ điều gì, bao gồm cả vật liệu khâu nhô ra khỏi vết thương, thì cần đưa mèo đến bác sĩ thú y ngay lập tức. Các vấn đề có thể xảy ra sau khi mèo bị triệt sản như mèo trở nên cáu kỉnh, khó chịu hơn khi đụng vào. Trong thời gian đầu hãy dành thời gian vuốt ve, trò chuyện với mèo để mèo đỡ hoảng sợ và thoải mái hơn nhé. Mèo sau triệt sản rất dễ tăng cân. Phần lớn các bé mèo sau khi triệt sản sẽ ăn nhiều hơn cùng với việc ít năng động, đùa nghịch như lúc trước, đặc biệt là ở mèo đực, nên bạn sẽ thấy bé mèo mũm mĩm hơn một tí. Do đó, để tránh cho mèo bị béo phì hãy lưu ý cân đối lượng thức ăn mỗi ngày của mèo. Mèo sau khi triệt sản vẫn còn gào đực, gào cái thì sao? Đây là do mèo vẫn còn nhớ khi đến kỳ. Tuy nhiên, dần dần hành vi này sẽ biến mất. Triệt sản cho mèo bao nhiêu tiền? Triệt sản cho mèo là phẫu thuật phổ biến và không quá khó khăn để thực hiện, nên hầu hết các phòng khám, cơ sở thú y đều có thể thực hiện. Chi phí cho triệt sản mèo thường từ 250.000 đồng. Tuy nhiên, cụ thể sẽ điều chỉnh theo cân nặng của bé mèo, tiến mèo đực hay triệt sản mèo cái, chất lượng dịch vụ và uy tín của phòng khám thú y. Cụ thể, chi phí tiến mèo chỉ từ 250.000 đồng, những triệt sản mèo cái là từ 500.000 đồng. Các phòng khám uy tín, chuyên môn cao kèm với các dịch vụ tiền phẫu, hậu phẫu chất lượng, cam kết 100% an toàn cho bé mèo thường có giá từ 1 triệu đồng trở lên cho một lần phẫu thuật. Tùy thuộc vào ngân sách của bạn mà có thể chọn địa chỉ phù hợp. Tuy nhiên lưu ý hãy chọn cơ sở uy tín, có tâm, có trách nhiệm và tình yêu thương đối với thú cưng. Hãy tham khảo các review và ý kiến bạn bè trước khi quyết định cho mèo triệt sản ở đâu nhé. Các câu hỏi được quan tâm nhiều nhất. 1. Mèo bao nhiêu tuổi thì triệt sản được? Mèo đực và cái có thể tiến hành triệt sản từ khi chúng được 3 tháng tuổi. 2. Mèo của tôi chưa được tiêm vaccine phòng bệnh thì có triệt sản được không? Mèo chưa được tiêm phòng bệnh đồng nghĩa với việc chúng chưa được bảo hộ bởi các vaccine phòng bệnh truyền nhiễm. Do đó khi triệt sản cho thú cưng của mình, các bạn nên chọn những phòng khám sạch sẽ để tránh lây bệnh cho mèo khi mang đi triệt sản. Như vậy mèo vẫn có thể triệt sản được nhé. 3. Triệt sản cho mèo có gây mê không? Mèo được gây mê trước khi phẫu thuật để an toàn trong phẫu thuật, con vật không đau. 4. Mèo cái đẻ con xong bao lâu thì có thể triệt sản được? Mèo đẻ con xong 1 tháng thì có thể triệt sản được. Khi đó mèo con đã có thể ăn thức ăn ngoài và không quá phụ thuộc vào sữa mẹ nữa. 5. Triệt sản xong mèo có bị khờ đi không? Triệt sản không ảnh hưởng đến sự thông minh của mèo nên triệt sản không làm chúng khờ đi. Ngược lại, triệt sản giúp thú cưng sống lâu và khỏe mạnh hơn. Việc triệt sản sẽ làm giảm nguy cơ mắc bệnh viêm tử cung, bướu tuyến vú trên thú cái, bướu sinh dục trên thú đực. 6. Triệt sản xong mèo có dễ tăng cân không? Có, triệt sản xong chúng sẽ tích trữ nhiều năng lượng hơn nên dễ tăng cân hơn. Bạn có thể mua thức ăn dành riêng cho mèo triệt sản để giữ cân cho chúng. Ví dụ, trước khi chúng triệt sản, chúng sẽ chạy quanh nhà, đánh nhau với con mèo khác, bỏ nhà đi bụi. Sau khi triệt sản thì chúng ngoan ngoãn ở nhà, không cử động di chuyển nhiều nên sẽ ít tốn năng lượng. Bạn nên cho bé ăn chế độ hợp lý để bé tránh tình trạng tăng cân nhé. 7. Mèo đang đến kỳ động dục có triệt sản được không? Có. Tuy nhiên khi này lượng máu dồn về tử cung nhiều nên việc phẫu thuật nếu bác sĩ không cẩn thận sẽ làm mèo mất nhiều máu và có thể dẫn đến nguy cơ tử vong. Vì vậy nên chọn thời điểm mèo đang không gào được triệt sản là tốt nhất, hoặc bạn chọn bác sĩ có tay nghề tốt để phẫu thuật. 8. Trước khi mang mèo đi triệt sản cần chuẩn bị những gì? Mèo cần nhịn ăn 9 tiếng trước khi phẫu thuật. 9. Triệt sản xong có được mang mèo về ngay không? Bạn hoàn toàn có thể mang mèo về ngay sau khi phẫu thuật, sau đó chăm sóc ở nhà theo sự hướng dẫn của bác sĩ. 10. Thời gian phẫu thuật mất bao lâu? Tùy vào phòng khám và tay nghề chuyên môn của bác sĩ, nhưng thời gian chỉ trọn vẹn 30 phút mà thôi. 11. Mèo sau khi được triệt sản xong có phải tiêm hậu phẫu không? Sau khi phẫu thuật xong mèo của bạn không cần phải tiêm hậu phẫu. Bạn sẽ nuôi bình thường và theo dõi cho đến khi cắt chỉ. Bác sĩ sẽ có một phiếu các vấn đề chăm sóc sau phẫu thuật cho chủ mèo sau khi phẫu thuật xong. 12. Mèo triệt sản xong bao lâu thì ăn uống lại được? Mèo phẫu thuật xong phải tầm 8 tiếng mới bình thường trở lại được. Việc ăn uống sau đó vẫn chưa thể bình thường ngay, thường phải mất 1 đến 2 ngày sau thì mèo mới có thể ăn uống lại được, nên bạn không cần phải lo lắng nếu mèo nhà mình chưa ăn ngay sau khi phẫu thuật nhé. 13. Mèo đực của tôi có bị hung dữ hơn không? Về lý thuyết, thiến mèo đực thì hiền lành hơn, thân thiện hơn và thậm chí là dễ dạy hơn. Chúng hoàn toàn không phải trải qua bất kỳ phản ứng tâm lý tiêu cực nào sau khi triệt sản. Nhưng thực tế có một số trường hợp có những em vẫn hung hăng trên thú đực, có thể do bản tính chứ không phải do hormone sinh dục. Trên mèo cái vẫn có thể kêu gào, có thể do buồng trứng đa nang không cắt hết. 14. Sau khi triệt sản, mèo còn gào được nữa không? Mèo đã động dục nhiều lần, có thể có hiện tượng nhớ kỳ, nghĩa là còn kêu gào được một kỳ động dục sau, tất nhiên không mãnh liệt rồi mất hẳn. Trừ trường hợp lỗi do phẫu thuật, không cắt bỏ hết 2 buồng trứng, phần sót lại sẽ phát triển và vẫn gào được như thường. Chính vì vậy bạn nên cho mèo con của bạn triệt sản trước thời gian này nhé. 15. Có cách nào triệt sản mèo vĩnh viễn mà không cần phẫu thuật cắt bỏ 2 buồng trứng? Không, tiêm thuốc hormone chỉ cắt được một chu kỳ động dục. 16. Tai biến nào có thể xảy ra sau triệt sản? Là phẫu thuật vùng bụng, cắt bỏ buồng trứng. Nếu vô trùng không tốt dễ nhiễm trùng viêm phúc mạc, chảy máu nhiều nếu garo cầm máu không tốt.
Phải gây mê bằng thuốc đúng liều, nếu quá liều có thể gây tử vong. 17. Cần phải yêu cầu bác sĩ thú y những gì? Đăng ký hẹn để được hướng dẫn trước phẫu thuật, giá cả, thời gian và cách chăm sóc. Cho biết các thông tin cần thiết về mèo sắp triệt sản. Cấp giấy chứng nhận triệt sản mèo sau phẫu thuật. Hỏi bác sĩ thú y về cách chăm sóc mèo sau phẫu thuật. Trên đây là tất tần tật về kiến thức cũng như kinh nghiệm của tôi về vấn đề triệt sản cho mèo. Tôi mong rằng các kiến thức này có thể giúp ích cho bạn. Nếu các bạn xem video thấy hay thì hãy để lại một like và đăng ký kênh để nhận thông báo khi có video mới nhất nhé.